xịt nước. Rượu đầy này nhưng mà không uống được. Chuối. Lại tí. Chỗ này đang là ở ngoài cửa hàng, nấu ăn luôn ở ngoài cửa hàng. Hôm nay thèm ăn rau. Thế là trần ít hành lên, luộc ít cà rốt với cả bí đỏ lên. Chấm nước mắm ớt ăn đạm bạc thế thôi. Chấm mắm ớt. Tuyệt vời. Cà rốt.